Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Chư Tôn Đức, kính thưa quý vị, vì thể hiện lòng thành kính trong buổi lễ tri ân sáng hôm nay, cũng có sự có mặt của quý anh chị em nghệ sĩ từ thành phố Hồ Chí Minh cũng về cùng mừng vui trong buổi lễ hôm nay. Và giờ này chúng con xin được trân trọng giới thiệu tiếng hát của một người nghệ sĩ đã rất nhiều năm qua cống hiến cho nghệ thuật Việt Nam, đã trải qua mấy chục năm, và cũng người nghệ sĩ này cũng là một Phật tử rất chân chính. Và chúng con xin được trân trọng giới thiệu cùng quý ngài và quý vị nghệ sĩ Thanh Hằng qua tiếng hát Thành Tâm Sám Hối. Đời
lòng con thành tâm sám hối bao lỗi lầm đã gây, về sau và mãi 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 sau không bao giờ con tạo nghiệp lầm sai. Nam mô A Di Đà Phật, niệm danh người bằng tất cả tấm lòng con, đảnh lễ dập đầu trước Đức Như Lai, đường danh đạo mong người Di Đà Phật.